Bạn có biết tại sao cứ mỗi dịp Tết đến, ông bà ta lại dựng một cây tre cao vút trước sân, trên ngọn treo khánh đất và lá phướn? Đó không phải là đồ trang trí. Đó là biển báo cấm dành cho quỷ dữ, một lời tuyên bố chủ quyền lãnh thổ đanh thép. Hàng ngàn năm trước, mảnh đất chúng ta đang đứng thuộc quyền sở hữu tuyệt đối của loài quỷ. Con người chỉ là những kẻ làm thuê, những nô lệ bị bóc lột đến tận xương tủy với những bản hợp đồng tàn khốc kiểu ăn ngọn trả gốc. Vậy làm thế nào? Từ vị thế kẻ yếu, loài người đã thực hiện cuộc lật đổ ngoạn mục nhất lịch sử để giành lại quyền làm chủ. Hãy cùng vũ trụ Đại Việt login vào kỷ nguyên hỗn mang để chứng kiến cú lật kèo vĩ đại nhất của Đức Phật. Thuở hồng hoang, khi trời và đất còn chưa phân định rạch ròi, giải đất Lạc Việt của chúng ta không thơ mộng như những bức tranh đồng hồ mà bạn vẫn thường thấy. Đó là một thế giới đẹp đẽ nhưng tàn nhẫn, nơi mà trật tự xã hội được thiết lập dựa trên sức mạnh cơ bắp và những phép thuật đen tối. Bầu trời lúc nào cũng vần vũ những đám mây màu tím thẫm, nặng trĩu như chỉ, che khuất ánh mặt trời, tạo nên một thứ ánh sáng nhờ nhờ, ma quái bao trùm lên vạn vật. Ở cái thời đại hỗn mang ấy, loài người, tổ tiên của chúng ta, là những sinh vật nhỏ bé, yếu ớt và đáng thương nhất trong chuỗi thức ăn. Chúng ta có trí khôn, có đôi bàn tay khéo léo, biết cày sâu cuốc bẫm, biết gieo hạt ươm mầm. Nhưng trớ trêu thay, chúng ta lại mắc kẹt trong một nghịch lý đau đớn. Chúng ta là những kẻ làm ra lúa gạo, nhưng lại không sở hữu dù chỉ một tấc đất để cắm dùi. Toàn bộ lãnh thổ, từ những cánh rừng già thâm u cho đến những đồng bằng châu thổ màu mỡ, đều nằm dưới quyền kiểm soát tuyệt đối của một thế lực hắc ám, loài quỷ. Hãy tưởng tượng những con quỷ thời bấy giờ không giống những nhân vật hoạt hình ngốc nghếch. Chúng là những gã khổng lồ thực thụ, da đỏ như đồng nung, cơ bắp cuồn cuộn như những tảng đá núi, và tiếng cười của chúng mỗi khi vang lên có thể làm rung chuyển cả những ngọn cây cổ thụ. Chúng là những đại địa chủ, đầu tiên và tàn bạo nhất trong lịch sử. Chúng không biết cày cấy, không biết đổ mồ hôi, nhưng chúng biết cách thiết lập luật chơi. Và luật chơi của chúng đơn giản đến mức tàn khốc. Đất của ta, công của ngươi. Con người thời ấy sống kiếp ở trọ, ngay trên chính quê hương mình. Chúng ta giống như những tá điền làm thuê không công, bán mặt cho đất bán lưng cho trời, từ lúc gà gáy đến khi trăng lên, chỉ để đổi lấy sự tồn tại lay lắt. Mùa màng thu hoạch được bao nhiêu, quỷ đến vơ vét bấy nhiêu. Sự bóc lột ấy không chỉ dừng lại ở vật chất, mà nó còn bào mòn cả linh hồn. Hãy zoom in vào một buổi chiều tà trên cánh đồng khô khốc. Bạn sẽ thấy một người nông dân già, lưng còng rạp xuống đất, đôi bàn tay nứt nẻ rớm máu, đang cố bới tìm những hạt thóc còn sót lại trong bùn đen. Bên cạnh ông, một bóng đen khổng lồ đổ ập xuống. Đó là tên quỷ cai quản vùng đất. Hắn đứng đó, tay cầm một cái chùy sắt gai góc, miệng nhai ngấu nghiến những bông lúa vàng ươm vừa mới gặt, những hạt thóc rơi vãi từ miệng hắn xuống đất, như trêu ngươi sự đói khát của con người. Ánh mắt của người nông dân già ấy không có sự phản kháng. Nó chỉ chứa đựng một sự cam chịu đặc quánh, một nỗi tuyệt vọng đã được di truyền qua bao nhiêu thế hệ. Ông hiểu rằng, chống lại quỷ là chống lại cái chết. Khế ước giữa người và quỷ là một bản án chung thân không có ngày mãn hạn. Chúng ta sinh ra trên đất của quỷ, sống nhờ hạt cơm thừa của quỷ, và khi chết đi, thân xác cũng vùi chôn dưới đất của quỷ. Không có lối thoát, không có hy vọng. Cả thế giới loài người chìm trong một sự im lặng đáng sợ. Tiếng thở dài của hàng vạn người nén lại là mặt đất không đủ sức thổi bay một hạt bụi, nhưng đủ nặng để nhấn chìm cả một dân tộc vào bóng tối triền miên. Họ thầm hỏi, chẳng lẽ chúng ta sinh ra chỉ để làm nô lệ mãi mãi sao? Ai sẽ là người giải cứu chúng ta khỏi ách thống trị tàn bạo này? Lời cầu nguyện thầm lặng ấy, tuy yếu ớt, nhưng lại mang một tần số rung động mãnh liệt của sự thống khổ. Nó xuyên qua những tầng mây đen kịt, vượt qua những dãy núi cao ngất, bay thẳng về phương Tây, nơi có một nguồn năng lượng từ bi và trí tuệ đang ngự trị. Và vũ trụ đã hồi đáp. Từ phía chân trời xa thẳm, một vầng hào quang màu vàng kim rực rỡ bắt đầu xuất hiện, xé toạc màn đêm u ám. Đức Phật, vị luật sư đại tài của tam giới, đã nghe thấy tiếng khóc của loài người. Ngài quyết định hạ phàm, không mang theo gươm giáo hay sấm sét, mà chỉ mang theo một nụ cười bí hiểm và một chiến thuật đàm phán sẽ làm đảo lộn hoàn toàn cán cân quyền lực tại trần gian. Trong cái đêm đen tối nhất của lịch sử ấy, khi niềm tin của con người đã cạn kiệt như những dòng sông mùa hạn, một sự kiện kỳ lạ đã xảy ra.
không có sấm chớp rền vang, không có thiên binh vạn mã từ trên trời lao xuống. Sự cứu rỗi đến dưới hình hài bình dị nhất mà không ai ngờ tới. Một buổi sáng sớm, khi sương mù còn chưa tan hết trên những cánh đồng hoang lạnh, người ta thấy một ông lão lạ mặt xuất hiện. Ông không giống những người nông dân khắc khổ, da ông sáng như ngọc, đôi mắt sâu thẳm chứa đựng cả một bầu trời trí tuệ, và nụ cười của ông nhẹ nhàng như gió xuân. Đó chính là Đức Phật. Ngài đã đăng nhập vào thế giới trần gian, nhưng không chọn giao diện của một vị thần quyền năng, mà chọn vai trò của một nhà tư vấn chiến lược. Ngài đi đến bên những người nông dân đang gục ngã vì đói, đặt tay lên vai họ và thì thầm một kế hoạch táo bạo. Ngài không dạy họ mài gươm, Ngài dạy họ thay đổi mã nguồn của sự sống. Hạt giống. Các con không thể đánh bại quỷ bằng sức mạnh vì chúng là những cỗ xe tăng bọc thép. Hãy đánh bại chúng bằng luật chơi của chính chúng. Mùa vụ năm ấy, theo lời chỉ dạy của ông lão lạ mặt, loài người không trồng lúa nữa. Họ bí mật gieo xuống lòng đất những mầm cây khoai lang. Thời gian trôi qua, cánh đồng xanh tốt bời bời, lũ quỷ nhìn những thảm lá xanh mướt mà cười khoái trá. Trong cái đầu to xác nhưng đơn giản của chúng, ngọn là phần ngon nhất, tinh túy nhất, hứng trọn ánh nắng mặt trời. Chúng đinh ninh rằng mình sẽ lại có một bữa tiệc no nê, còn lũ người ngu ngốc kia sẽ chỉ nhận được những cái rễ sần sùi bẩn thỉu vùi sâu dưới đất đen. Ngày thu hoạch đến, đó là một khoảnh khắc điện ảnh đầy kịch tính. Hãy tưởng tượng cảnh tượng ấy. Một bên là binh đoàn quỷ dữ hung hãn, tay lăm lăm vũ khí, miệng chảy nước dãi, đứng chờ đợi để cướp bóc. Một bên là những người nông dân nhỏ bé, nhưng trong mắt họ lần này không còn sự sợ hãi, mà ánh lên một tia hy vọng lấp lánh. Theo đúng hợp đồng, ăn ngọn trả gốc, loài người kính cẩn cắt toàn bộ phần dây khoai. Lá khoai tươi tốt dâng lên cho quỷ. Lũ quỷ hớn hở vác những đống dây lá khổng lồ về hang động. Nhưng nụ cười trên môi chúng vụt tắt ngay khi chúng đưa những nắm lá ấy vào miệng. Đắng ngắt, dai nhách, vô vị, đó là rác rưởi thực sự. Trong khi đó, ở phía bên kia cánh đồng, ngay khi bóng quỷ vừa khuất, con người bắt đầu đào xới. Từ dưới lớp đất nâu, những củ khoai lang to tròn, đỏ ao như những thỏi vàng ròng, lần lượt lộ diện. Mùi khoai nướng thơm lừng, ngọt ngào bay lên tận trời xanh, xua tan đi mùi ẩm mốc của đói nghèo. Đêm hôm đó, lần đầu tiên sau hàng ngàn năm, tiếng cười và tiếng nhai nuốt hạnh phúc vang lên trong những túp lều tranh của loài người. Đây không chỉ là một bữa ăn no. Dưới góc nhìn phân tích hiện đại, Check VR, đây là thắng lợi đầu tiên của trí tuệ bất đối xứng. Loài người đã tìm ra lỗ hổng trong bản hợp đồng nô lệ. Chúng ta đã biến cái bất lợi, phần gốc bỏ đi, thành tài sản quý giá nhất, củ, và biến cái tài sản của kẻ địch, phần ngọn, thành rác thải. Nhưng niềm vui ngắn chẳng tay gang. Sự thông minh của con người đã chọc giận cái tôi khổng lồ của loài quỷ. Sáng hôm sau, khi phát hiện ra mình bị lừa một vố đau điếng, chúa quỷ gầm lên một tiếng rung chuyển cả núi rừng. Hắn triệu tập toàn bộ tay chân, kéo đến ngôi làng của con người với sự giận dữ tột độ. Khuôn mặt hắn đỏ gay, gân cổ nổi lên như những con trăn khổng lồ. Hắn xé nát bản hợp đồng cũ và đơn phương áp đặt một luật chơi mới, tàn độc hơn gấp bội phần. Lũ sâu kiến khốn kiếp, các ngươi dám giở trò với ta sao? Từ mùa sau, ta đổi luật, ta sẽ lấy gốc, các ngươi hãy giữ lấy phần ngọn mà ăn. Hợp đồng sửa đổi, ăn gốc trả ngọn. Lũ quỷ hí hửng quay về, tin chắc rằng lần này chúng đã bịt kín mọi kẽ hở, dồn con người vào đường cùng tuyệt đối. Nhưng chúng không ngờ rằng, Đức Phật, vị luật sư đại tài của chúng ta, vẫn còn trong tay áo những quân bài chiến lược khác. Một cuộc chuyển đổi cơ cấu cây trồng quy mô lớn chuẩn bị diễn ra, biến sự tinh danh của quỷ dữ trở thành trò cười thiên hạ một lần nữa. Mùa vụ năm ấy, bầu không khí tại Âu Lạc căng thẳng như dây đàn sắp đứt. Bản hợp đồng sửa đổi, ăn gốc trả ngọn, được dán khắp các gốc đa, bến nước. Lũ quỷ đi lại nghênh ngang, đôi mắt đỏ ngầu của chúng soi mói từng luống đất, tin chắc rằng lần này loài người không còn đường thoát. Chúng hí hửng tưởng tượng cảnh sẽ được nhai ngấu nghiến những củ khoai lang ngọt lịm mà mùa trước chúng đã bỏ lỡ. Nhưng chúng đã nhầm. Đối thủ của chúng không chỉ là những người nông dân chân lẫm tay bùn, mà đứng sau đó là một bậc thầy chiến lược vĩ đại. Theo lời mách bảo của Đức Phật, loài người thực hiện một cú tái cơ cấu nông nghiệp toàn diện. Những ruộng khoai lang biến mất. Thay vào đó, nước được dẫn vào ruộng, bùn được đánh nhuyễn và những mầm lúa xanh non bắt đầu vươn lên thẳng tắp hướng về mặt trời. Thời gian trôi qua,
Cánh đồng lúa chín vàng rực rỡ như một tấm thảm dệt bằng nắng. Hương lúa mới thơm ngào ngạt, quyến rũ khứu giác tham lam của lũ quỷ. Ngày thu hoạch đến, đúng theo giao kèo lấy gốc. Lũ quỷ hung hăng lao vào ruộng, dùng những móng vuốt sắc nhọn nhổ sạch sành xanh cả gốc lẫn rễ. Chúng khệ nệ vác những bó rễ lúa dính đầy bùn đất về hang, để lại cho con người toàn bộ phần thân và bông lúa trĩu hạt. Đêm hôm ấy, trong hang động của quỷ, vang lên những tiếng gầm gừ đau đớn và tiếng nhổ phì phì. Những bộ rễ lúa dai nhách, toàn xơ và bùn đất đã dạy cho chúng bài học thứ hai về sự thất bại. Trong khi đó, ở bản làng loài người, tiếng chày giã gạo thình thịch vang lên như một bản nhạc khải hoàn. Những hạt gạo trắng ngần, dẻo thơm được nấu thành cơm, nuôi sống và tiếp thêm sức mạnh cho cả dân tộc. Sự sỉ nhục lần thứ hai này đã biến cơn giận của chúa quỷ thành một ngọn núi lửa phun trào. Hắn cảm thấy trí tuệ của mình, thứ mà hắn luôn tự hào, đang bị bôi tro chát chấu. Hắn đập tan chiếc ngai vàng bằng xương người, hét lên một mệnh lệnh điên rồ nhất, xóa bỏ mọi quy tắc logic trước đó. Được lắm, lũ danh con, mùa sau ta sẽ ăn cả gốc lẫn ngọn. Ta muốn tất cả, ta không chừa lại cho các ngươi một thứ gì hết. Hợp đồng lần thứ 3, ăn cả gốc lẫn ngọn. Đây là một đòn tất tay. Lũ quỷ tin rằng với luật chơi tàn độc này, con người sẽ chết đói hoặc phải quỳ gối xin làm nô lệ vĩnh viễn. Không còn kẽ hở nào để lách nữa. Cây nào chẳng có ngọn và gốc. Lấy hết 2 đầu thì con người chỉ còn nước ăn không khí. Nhưng Phật chỉ mỉm cười. Nụ cười của Ngài chứa đựng sự thấu hiểu sâu sắc về vạn vật. Ngài lại thì thầm vào tai các già làng một loại cây mới, một vũ khí sinh học đặc biệt chưa từng xuất hiện. Mùa ấy, loài người trồng ngô bắp. Cây ngô lớn nhanh như thổi, thân to khỏe, lá sắc như kiếm. Nhưng điều kỳ diệu nằm ở chỗ, bắp ngô, phần tinh túy nhất, lại không nằm ở ngọn, cũng chẳng nằm ở gốc. Nó lửng lơ ở giữa thân cây, được bao bọc kỹ càng bởi nhiều lớp áo lụa xanh mướt. Ngày nộp tô lại đến. Lũ quỷ ầm ầm kéo tới, thực hiện đúng quyền hợp pháp của mình. Chặt phăng phần ngọn, cờ ngô khô khốc và nhổ sạch phần gốc, dễ chùm bám đầy đất. Chúng hăm hở mang 2 đầu đi, bỏ lại khúc giữa cho con người dọn dẹp rác. Và một lần nữa, tiếng cười sảng khoái của loài người lại vang vọng khắp núi rừng. Họ bóc lớp vỏ xanh, lộ ra những hạt ngô vàng óng đều tăm tắp như răng ngựa. Ngô luộc, ngô nướng, bánh ngô, mùi thơm lại bay xa, trêu ngươi cái bụng đói meo của lũ quỷ đang ngồi gặm cờ ngô khô khốc trong hang. 3 lần đổi luật, 3 lần thảm bại. Lũ quỷ nhận ra rằng, dù chúng có nắm quyền sở hữu đất đai, nhưng chúng không nắm được tri thức canh tác. Chúng đã thua trắng trong cuộc chiến kinh tế này. Sự sỉ nhục đã lên đến đỉnh điểm. Lòng tham giờ đây chuyển hóa thành sự thù hận tột cùng. Chúng quyết định không chơi trò hợp đồng văn minh giả tạo nữa. Chúng muốn lấy lại tất cả bằng bạo lực. Chúa quỷ xé nát mọi giao kèo, tuyên bố tịch thu toàn bộ đất đai và đuổi loài người ra khỏi lãnh thổ ngay lập tức. Đứng trước nguy cơ bị diệt chủng, Đức Phật buộc phải tung ra nước cờ cuối cùng, một thương vụ bất động sản kỳ lạ nhất. Ngài xin quỷ một miếng đất nhỏ chỉ bằng chiếc áo cà sa để loài người có chỗ dung thân. Lũ quỷ, với sự ngạo mạn ngu ngốc, đã gật đầu đồng ý, không hề biết rằng chúng vừa ký vào bản án tử hình cho chính sự thống trị của mình. Hãy nhìn vào bối cảnh lúc đó. Loài người đang đứng trước bờ vực diệt chủng. Lũ quỷ đã xé bỏ mọi hiệp ước, dùng sức mạnh quân sự áp đảo để đuổi con người ra biển. Trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc ấy, Đức Phật đã xuất hiện. Nhưng Ngài không chọn cách combat trực diện. Ngài không hóa thành khổng lồ để đấm nhau với quỷ, cũng không gọi thiên lôi xuống đánh. Tại sao? Vì đánh nhau bằng sức mạnh cơ bắp với quỷ là hạ sách. Chúng to hơn, khỏe hơn và đông hơn. Muốn thắng phải dùng quyền lực mềm. Và vũ khí Ngài chọn là một chiếc áo cà sa. Dưới góc nhìn của một nhà đàm phán hiện đại, hành động của Đức Phật chính là một kiệt tác của nghệ thuật thao túng tâm lý dựa trên lòng tham của đối thủ. Ngài đưa ra một đề nghị nghe qua thì cực kỳ vô lý và thiệt thòi cho phe mình. Ta chỉ xin một mảnh đất nhỏ bằng chiếc áo cà sa này để loài người có chỗ dung thân. Phần còn lại vẫn là của các ngươi. Hãy phân tích tâm lý của chúa quỷ lúc đó. Hắn nhìn chiếc áo cà sa cũ kỹ, bé tẹo, rồi nhìn lại lãnh thổ mênh mông bạt ngàn của mình. Hắn nhẩm tính nhanh trong đầu. Cái áo này căng ra cùng lắm được 2 mét vuông. Cho chúng nó 2 mét vuông thì khác gì tống cổ chúng nó xuống hố. Sự ngạo mạn và lòng tham đã làm mờ mắt hắn. Hắn mắc phải một lỗi tư duy kinh điển mà giới quản trị ngày nay gọi là
Hiệu ứng tự tin thái quá của kẻ thiếu hiểu biết. Hắn nghĩ mình nắm đằng chuôi, mình đang ban ơn huệ. Hắn gật đầu cái rụp. Hợp đồng miệng được xác lập. Bút sa gà chết. Nhưng quỷ đã quên mất một điều khoản quan trọng trong hợp đồng. Không có quy định về kích thước tối đa của chiếc áo. Và quan trọng hơn, không có quy định về cái bóng của chiếc áo. Đây chính là lúc Đức Phật kích hoạt mã gian lận của vũ trụ. Chiếc áo cà sa không phải là vật chất thông thường, nó là pháp khí chứa đựng năng lượng tâm linh vô biên. Khi Phật tung áo lên trời, nó không chỉ che phủ mặt đất, mà nó tạo ra một vùng vô nhiễm. Dưới lăng kính Check VR, câu chuyện này dạy cho chúng ta một bài học xương máu về luật pháp và đạo đức. Thứ nhất, đừng bao giờ đánh giá thấp đối thủ qua vẻ bề ngoài. Quỷ nhìn áo cà sa chỉ thấy vải vóc, nhưng không thấy pháp lực bên trong. Thứ hai, kẻ tham lam luôn là kẻ dễ bị lừa nhất. Quỷ muốn chiếm tất cả 100%, nên khi thấy mình chỉ mất 0,001%, hắn đã vội vàng đồng ý mà không thèm đọc kỹ điều khoản phụ. Và cuối cùng, chiếc áo cà sa ấy còn mang một biểu tượng văn hóa sâu sắc. Nó đại diện cho đạo lý và trí tuệ. Bóng của chiếc áo che đến đâu, nghĩa là ánh sáng của văn minh, của tình thương lan tỏa đến đó. Mà quy luật vật lý và tâm linh đã chứng minh ở đâu có ánh sáng, ở đó bóng tối, quỷ dữ buộc phải lùi bước. Đó không phải là xâm lược, đó là sự giác ngộ hóa lãnh thổ. Giây phút chiếc áo bay lên trời, lũ quỷ mới bàng hoàng nhận ra chúng đã sập bẫy. Một cái bẫy không có lối thoát, được giăng ra bởi sự từ bi nhưng vô cùng quyết liệt. Chiếc áo nhỏ bé bỗng chốc phình to ra như một đám mây khổng lồ, che khuất cả mặt trời. Bóng đen của nó bắt đầu lang nhanh trên mặt đất với tốc độ chóng mặt, nuốt chửng từng ngôi làng, từng cánh rừng, từng ngọn núi. Lũ quỷ kinh hoàng tột độ, chúng gào thét trong tuyệt vọng khi thấy lãnh thổ của mình bị nuốt chửng bởi cái bóng ma quái ấy. Và khi chúng nhận ra mình không còn đất để đứng, bản năng sinh tồn trỗi dậy, biến cuộc đàm phán hòa bình thành một cuộc tháo chạy hỗn loạn và đẫm máu nhất lịch sử. Chiếc áo cà sa bay lên, ban đầu chỉ như một đốm đỏ nhỏ xíu giữa nền trời xám xịt. Nhưng ngay khi tiếng niệm chú của Đức Phật vang lên, một âm thanh trầm hùng như tiếng chuông đồng vọng từ hư không, tấm vải ấy bắt đầu giãn nở với tốc độ siêu thanh. Nó không tuân theo bất kỳ định luật vật lý nào. Trong nháy mắt, nó che khuất mặt trời, biến thành một vòm trời nhân tạo khổng lồ màu đỏ thẫm. Cái bóng của nó đổ xuống mặt đất không phải là bóng tối mà là một thứ ánh sáng ngược mang năng lượng thanh tẩy cực mạnh. Hãy zoom in vào phản ứng của lũ quỷ. Những sinh vật vốn quen sống bằng sự hống hách giờ đây đang trải qua nỗi kinh hoàng tột độ. Ngay khi cái bóng của áo cà sa chạm vào làn da đỏ rực của chúng, nó cháy xèo xèo như bị tạt axit. Đó là sự xung khắc tuyệt đối giữa từ bi và tàn độc. Lũ quỷ gào thét, dẫm đạp lên nhau mà chạy. Tiếng bước chân của hàng vạn con quỷ khổng lồ làm rung chuyển cả vỏ trái đất, tạo nên những trận động đất kinh hoàng. Chạy, chạy mau, nó nuốt chửng chúng ta rồi. Cái bóng cứ lầm lũi tiến về phía đông, nuốt trọn những cánh đồng, những dòng sông, những ngọn núi. Lũ quỷ bị dồn vào đường cùng. Trước mặt chúng là biển đông sóng dữ cuồn cuộn, sau lưng là bức tường pháp lực vô hình đang ép tới. Không còn lựa chọn nào khác, chúa quỷ gầm lên một tiếng đầy uất hận rồi lao đầu xuống biển. Hàng vạn lâu la cũng nhảy theo, biến mặt biển thành một chảo nước sôi sùng sục bọt trắng xóa. Chỉ trong một khắc, toàn bộ đất liền đã sạch bóng quân thù. Loài người ngơ ngác nhìn nhau, rồi vỡ òa trong niềm sung sướng tột cùng. Họ quỳ xuống, hôn lên mảnh đất thân yêu, nơi mà từ nay về sau, họ chính thức là chủ nhân, chứ không còn là kẻ ở trọ. Nhưng Đức Phật, với tầm nhìn của một bậc giác ngộ, biết rằng chiến thắng này chưa phải là vĩnh cửu. Áo cà sa không thể treo mãi trên trời. Khi Ngài thu áo lại, lũ quỷ từ Biển Đông chắc chắn sẽ quay lại báo thù. Chúng cần một biên giới cứng, một hệ thống phòng thủ tự động để trấn áp tà khí, ngay cả khi Phật không có mặt. Hãy chặt những cây tre già nhất, cao nhất trong rừng về đây. Đức Phật ra lệnh. Hàng ngàn thanh niên trai tráng vác về những thân tre đực thẳng tắp, óng ả. Theo chỉ dẫn của Phật, họ dựng cây tre ngay trước sân nhà. Nhưng đây không phải là cây tre bình thường. Trên ngọn tre, Phật dạy treo một chiếc khánh làm bằng đất nung. Khi gió thổi, khánh đất va vào nhau tạo ra tiếng kêu leng keng, leng keng. Dưới góc độ tâm linh, âm thanh này chính là một loại sóng siêu âm đặc biệt. Với con người, nó nghe vui tai, báo hiệu mùa xuân. Nhưng với loài quỷ,
Tiếng khánh đất vang lên như tiếng sấm nổ bên tai, nhắc nhở chúng về hiệp ước đã ký về thất bại ê chề dưới bóng áo cà sa. Chưa hết, Phật còn dạy treo thêm những túm lá dứa có gai sắc nhọn, tượng trưng cho vũ khí, và vẽ hình cung tên bằng vôi trắng dưới gốc cây. Đây là một hệ thống cảnh báo đa lớp. Cây nêu được dựng lên, vươn thẳng lên trời xanh như một cây anten khổng lồ thu hút năng lượng vũ trụ. Một vầng hào quang vô hình tỏa ra từ ngọn nêu, bao bọc lấy xóm làng. Từ ngoài biển khơi, lũ quỷ nhòm ngó vào đất liền, thấy hàng triệu cây. Nêu sừng sững như những người lính gác khổng lồ, chúng chỉ biết nghiến răng ken két, bất lực quay đầu lặn sâu xuống đáy biển tối tăm. Đó là giây phút lịch sử. Chủ quyền quốc gia được xác lập không phải bằng tường thành đá, mà bằng những cây tre mảnh mai nhưng kiên cường. Tuy nhiên, câu chuyện chưa kết thúc ở đó. Bị đày ra đảo hoang lạnh lẽo, thiếu thốn thức ăn và hơi ấm, lũ quỷ sinh lòng oán hận, nhưng cũng đầy bi ai. Chúng khóc lóc van xin Đức Phật một ân huệ cuối cùng. Một thỏa thuận đình chiến được đưa ra vào những ngày cuối năm, tạo nên tiền đề cho ý nghĩa thực sự của ngày Tết Nguyên đán mà chúng ta vẫn gìn giữ đến tận năm 2026. Bị dồn ra vùng Biển Đông lạnh lẽo và tăm tối, lũ quỷ nếm trải cảm giác mà con người từng chịu đựng hàng ngàn năm. Sự lưu vong. Đêm đêm, tiếng khóc than của chúng vang vọng theo sóng biển vỗ vào vách đá, nghe ai oán và thê lương. Chúng nhớ hơi ấm của đất liền, nhớ mùi hương trầm ngày Tết và nhớ cả những cánh đồng mà chúng từng cai trị. Đức Phật, dù là người đã dùng mưu trí đuổi chúng đi, nhưng lòng từ bi của Ngài thì bao la như biển cả. Ngài hiểu rằng đẩy kẻ thù vào đường cùng vĩnh viễn không phải là đạo lý của sự cân bằng. Khi đám quỷ quỳ gối van xin được trở lại đất liền thăm viếng mồ mả tổ tiên một lần trong năm, Đức Phật đã gật đầu. Một hiệp định đình chiến đặc biệt được ký kết. Hàng năm, vào dịp Tết Nguyên đán, thời khắc giao hòa giữa trời và đất, lũ quỷ được phép nhập cảnh vào đất liền trong 3 ngày Tết để thăm lại chốn cũ. Nhưng lòng từ bi luôn đi kèm với sự cảnh giác. Để đảm bảo lũ quỷ không lợi dụng visa tâm linh này để quấy nhiễu hay chiếm lại nhà cửa của con người, Phật dặn dò dân chúng: hãy duy trì cây nêu trong suốt những ngày Tết. Đó là ranh giới bất khả xâm phạm. Từ đó, cây nêu trở thành một cột mốc biên giới mềm. Khi bóng nêu đổ xuống sân, khi tiếng khánh đất leng keng vang lên, lũ quỷ hiểu rằng chúng ta được phép đi dạo trên đường, ngắm nhìn thế gian, nhưng tuyệt đối không được bước qua cánh cổng có cây tre này. Bên trong vòng tròn bảo vệ của cây nêu là lãnh thổ của con người và thần linh, nơi ngọn lửa nồi bánh chưng bập bùng, nơi tiếng cười trẻ thơ giòn giã, và là nơi tổ tiên, ông bà Táo, gia tiên trở về sum họp. Thời gian trôi qua, bánh xe lịch sử đã lăn bánh hơn 4.000 năm. Những cánh rừng rậm rạp năm xưa giờ đã thay bằng những tòa nhà chọc trời. Ánh sáng của đèn điện neon đã thay thế ánh trăng ma quái. Hình ảnh cây nêu trước sân nhà có thể đã phai nhạt ở chốn thị thành, nhường chỗ cho đào, mai, quất. Nhưng hỡi những người trẻ của năm 2026, xin đừng quên bài học cốt lõi nằm sâu trong sự tích này. Cây nêu không chỉ là một cây tre, nó là biểu tượng của khát vọng độc lập và tinh thần cảnh giác. Câu chuyện nhắc nhở chúng ta rằng chủ quyền lãnh thổ, dù là đất đai thực hay không gian văn hóa, không gian mạng, không bao giờ là thứ từ trên trời rơi xuống. Nó là kết quả của những cuộc đấu tranh bền bỉ, của trí tuệ sắc sảo, ăn ngọn trả gốc, và của sự cảnh giác cao độ, ngay cả trong thời bình. Khi bạn nhìn thấy hình ảnh cây nêu tái hiện trong các lễ hội, hãy nhớ rằng đó chính là đài kỷ niệm chiến thắng của cha ông ta trước bóng tối. Chúng ta mở lòng đón Tết, đón bạn bè quốc tế, nhưng chúng ta cũng luôn phải có những cây nêu trong tâm thức, những nguyên tắc cốt lõi, những giá trị văn hóa bản sắc, để không bị hòa tan, không bị xâm lấn bởi những luồng văn hóa độc hại. Tết là để vui, nhưng Tết cũng là để nhớ. Nhớ rằng mảnh đất dưới chân ta đã được đổi bằng mồ hôi, nước mắt và cả những mưu lược vĩ đại của tiền nhân. Và tiếng khánh đất leng keng trong gió xuân, phải chăng chính là tiếng chuông nhắc nhở thế hệ Gen Z giữ đất, giữ nước, giữ hồn dân tộc. Cuộc chiến ấy chưa bao giờ kết thúc,